Đây là chuối chiên mình làm từ chuối già. Ở châu Âu rất là khó kiếm chuối sứ. Với lại có thì cũng rất là mắc. Với 250 đồng một nải á. Chuối già này là mình chiên 2 lớp đó nha các bạn. Và bạn nào muốn ăn chuối chiên thì làm theo mình nha. Đây là nguyên liệu để mình làm chuối chiên nha. Đây là bột mì, bột khoai tây. Ở Việt Nam thì mình dùng bột năng, tại ở châu Âu thì có bột khoai tây nó tiện hơn, nó rẻ hơn, dễ kiếm nữa. Còn đây là bột gạo, còn đây là bột nếp, còn đây là mè, đây là dừa khô, đây là bột nổi. Mình bắt đầu pha bột làm chuối chiên ha. Chuối già cũng ngọt cho nên mình chỉ cần pha thêm 20g đường thôi, 75g bột mì, 5g bột nở, 150g bột gạo, 15g bột nếp, 15g bột khoai tây. Công thức này cũng dễ nhớ ha. Cứ 150g bột gạo thì là 15g bột nếp, 15g bột khoai tây, 1g muối, một lon coca. Nước coca này có tác dụng làm cho bánh giòn. Mình khuấy đều để yên bột khoảng từ 15 tới 30 phút mình mới bắt đầu chiên. Bây giờ mình chuẩn bị cắt chuối nè. Chuối mình lột rồi ha. Đây là mình lựa được trái chuối thẳng nè. Đây là mấy trái chuối cong cong. Rồi mình cắt, mình tạo hình mà các bạn thấy sự khác nhau khi mình lựa chuối để làm chuối chiên ha. Rồi. Đó. Cắt theo cái thớ của nó. Tại mình ăn á, mình làm miếng vừa vừa thôi, chứ không phải là mình bán. Mình cắt gì đó cũng đẹp rồi. Rồi một miếng thứ hai mỏng khoảng chừng 7 ly. Nè, miếng chuối mình cắt ra nè, 7 ly. Mình chiên lên là cái hình dáng này đẹp, mình không cần ép. Cắt cỡ như là vừa nhất là các bạn, nó không có nhiều chuối. Chuối chiên mà chiên nhiều chuối lên ăn ngán lắm. Còn miếng này tại khúc bì cho nên là nó cũng hơi to một tí, nhưng mà cũng được đi. Rồi còn nửa chuối còn lại nè, mình bắt đầu tạo hình theo kiểu khác. Mình xoay ngược trái chuối lại. Đó. Rồi mình cắt bỏ khúc này đi. Đó. Là mình được 2 miếng nữa cũng đẹp. 1 miếng, 2 miếng. Đó, một trái chuối thẳng thì mình tạo được 4 miếng. Còn miếng này hơi xấu nè, mình chiên để thợ thử luôn. Rồi mình cắt lại lần thứ hai ha. Đầu tiên rồi cắt khúc này, 1 miếng, 2 miếng, lật ngược trái chuối lại, cắt bỏ miếng này, 3 miếng. Trái chuối lớn thì được 5 miếng, trái chuối lớn là dài hơn, được 5 miếng. Rồi giờ mình qua mình cắt thử trái chuối hơi cong cong coi nó làm sao nha. 1 miếng, 2 miếng. Rồi cắt bỏ miếng này, 1 miếng, 2 miếng, 3 miếng, 2 miếng à, 4 miếng à. Chuối cong thì mình cắt được 4 miếng à. Cỡ này là mình chiên lên nó cũng dáng nó cũng đẹp rồi nè.
Đó, miếng đẹp mình để qua một bên, miếng xấu thì mình để qua một bên. Cái này làm nhà ăn, hoặc còn miếng lớn mình đãi khách mình ăn cũng được. Đây là mâm chuối, 10 trái chuối già. Mình cắt ra thì mình thấy dáng đẹp cũng nhiều. Cỡ vậy là mình hồi nữa chiên mà dáng đẹp này nè. Tại nó dài á, thớ nó cũng vừa, mỏng mỏng vậy nè, khoảng chừng 5 tới 7 ly là được rồi. Còn mấy miếng này gốc nè, nó hơi cục chút xíu, mà chỉ có bị 10 trái thì chỉ bị 10 miếng thôi. Tại một trái chuối ra thì mình cắt á, thì mỗi trái chỉ bị một góc nhỏ thôi. Bột mình pha sền sệt nè. Mình cũng không cần cái muỗng kỹ thuật gì, mình chỉ để chuối lên hai cái đũa để cho lá mà cho vô. Bột nó cũng bám vô chuối chứ nó không có rớt ra ngoài. Chả mình chiên thấy chỗ nào còn trống thì mình cứ cho vô. Tô bột sau khi mình chiên chuối lớp đầu tiên còn nhiêu đây nè, mình bắt đầu chiên lớp 2 ha. Thì bột nó cũng không đặc lắm, không đặc lắm, hoặc không mỏng lắm, nó dẻo dẻo rồi nè. Mình chiên lớp nhất là mình không có cần bao bột gì hết á, cứ bỏ chuối vô và chiên xong rồi bắt đầu mình cho mè với dừa khô rất là thơm nha. Mình cho nước cốt dừa cũng không thơm bằng cái dừa này. Chuối chiên nếu mà có cái xác đậu nành á, cho vô chiên cũng rất là giòn. Mà mình xác đậu nành bên đây thì cũng mắc công làm. Ngoài siêu thị có bán xác dừa sẵn, ngon bổ rẻ, nhanh gọn lẹ. Đó. Mình trộn lên vậy. Khi mà cho dừa với mè vô thì hỗn hợp nó hơi đặc ha. Đó, mình chiên lớp thứ hai mình làm gì nè, để mình thử cho chuối vô coi nó bám như thế nào. Rồi mình chỉ cần nhúng sơ sơ thôi, chủ yếu cho lớp mè và lớp dừa bám là được rồi, tạo độ giòn độ thơm cho bánh là được rồi. Chiên chuối lần 2 hơi nhanh nha. Mình bỏ từng miếng vô tô bột rồi mình gấp ra bỏ vô chảo liền.
nè, chuối chiên nó phồng lên nè, mình chiên giòn á, thì lần sau mình để ngăn đá nó phồng lên quá trời nè. Ở châu Âu cũng không có nhiều thời gian làm đồ ăn á, cho nên mình chiên cho nó phồng nó vàng là nó ok rồi. Lần sau nếu mà muốn ăn á thì mình lấy từ ngăn đá ra, mình quay lò vi sóng khoảng 1,5 phút á là nó giòn. Thành phẩm chuối chiên của mình sau nửa tiếng vào bếp nè các bạn. Làm bằng chuối già nha. Chúc các bạn ngon miệng và thành công. Hẹn gặp lại.